Chào đón quý vị khán giả đang đến với chương trình talk show của chúng tôi ngày hôm nay. Và đặc biệt nữa, Long Vân rất là vui mừng được quay trở lại với Dr. Johnson để nói thêm về những cái sản phẩm, những cái dược phẩm và kể cả những cái công dụng mà ông đã đưa đến cho thế giới chúng ta rất là tốt trong thời gian vừa qua, đặc biệt với cái thời bây giờ đang có Covid thì những cái sản phẩm của ông đã giúp được gì cho chúng ta và nó sẽ giúp được thêm như thế nào. Hi, Dr. Johnson, welcome to the show again. Very glad to see you again today. Thank you. Enjoyed yesterday, and I look forward to today. How are you doing? A little tired with jet lag because I came from Michigan to California, but I'm fine. If I fall asleep, punch me. I hope you can fall asleep in this show because I will give you many questions my audience would love to know about. Và kính thưa quý vị, ông Johnson ông nói là ông đang vẫn còn bị là jet lag, nửa tỉnh nửa mê vì ông bay từ Michigan qua đây, nhưng hôm sau ông sẽ ở trên show của chúng ta và Long Vân cảm thấy điều đó rất là hân hạnh khi mà ông rất là mệt mà vẫn dành thời giờ cho Long Vân cũng như là quý vị khán giả đang theo dõi chương trình ngày hôm nay. Hi, Dr. Johnson. So during COVID since 2019, many things happens for people, especially for they concerned about how to maintain their health after they got COVID, or like how to avoid COVID. So their immune system is one of the kind they very concerned and thinking about now. So can you please share us? Well, there are two things that are involved. One is how virulent or how bad is an organism, and the other is how good is your immune system. So there's a battle between the two. So we know that COVID is contagious. We know that the Delta form is very contagious, and so there's a reason to have a strong immune system. Và kính thưa quý vị, ông nói nếu mà nói về Covid thì có hai vấn đề mình cần lo. Vấn đề thứ nhất mình cần lo là cái nội tạng của mình nó đang có vấn đề hay không và nó xấu như thế nào, nó trong vấn đề yếu ra sao. Và vấn đề thứ hai thì là mình sẽ bị Covid attack. Cái vấn đề thứ hai là cái sức đề kháng của mình mạnh như thế nào, khỏe như thế nào để mà mình không có bị Covid attack. Thì đó là hai vấn đề nó rất là quan trọng mà mình cần phải chú ý cho cái thời mình đang sống với Covid này. Đặc biệt khi mà Covid nó là có thật và nó rất là nghiêm trọng, thì Covid Delta và cái thể Lambda nó vừa ra đó nó càng nghiêm trọng hơn nữa. Cho nên là quý vị không được lơ là với cái vấn đề là push up, nâng cao sức đề kháng của cơ thể của mình. So all of us know so we need to push up our immune system. So that is help to avoid all the sickness out there. But how can we do it for this day? Well, in general, it's known that if you don't have stress in your life, get sleep and have an adequate diet. But it's interesting to me that in the literature, not what I wrote, but in the literature, that protocochoic acid, there are 3 papers related to studying viruses in animals, in which they came to the conclusion the only thing they could figure how its mechanism of working was it was strengthening the immune system of the animal. So we could know that that is one of the potential benefits of PCA. Yeah, thank you. Và kính thưa quý vị, khi mà Long Vân hỏi thì tất nhiên là đẩy mạnh nâng cao sức đề kháng của mình để mà chống chọi tất cả các dịch bệnh ngoài kia thì ai cũng biết điều đó hết, nhưng mà làm sao với cái thời đại sống của mình bây giờ, làm sao để mình làm được điều đó, đặc biệt với thời đại sống Covid, mình muốn avoid được cái bệnh Covid ngoài kia. Thì ông đã nói là không phải về ông đang muốn chia sẻ vào một cái article, không phải ông là người viết, nhưng ông đã đọc về đó khi mà họ dùng cái PCA này cho những cái virus và những cái vi khuẩn mà đã nằm ở trên động vật đó quý vị, và nó đã help những con động vật đó như thế nào trong quá trình mà nâng cao sức đề kháng của động vật cũng như là đẩy lùi được những cái virus, vi khuẩn mà đã xâm nhập vào cái cơ thể của động vật. Đó là một trong những cái lợi ích mà tiềm năng mình có thể đem lại cho con người mình từ PCA. So talking about that, so I know about the pill named the Total Wellness with the PCA included in there, so will help for the system. Can you share us about that? Well, I'd say the science behind it is twofold. One is that protocochoic acid, or PCA, has a strong antioxidant effect, and it's well understood that antioxidants are good
in the common denominator of health. It's also known that it's 10 times more powerful than vitamin E as an antioxidant, so it tells you where it is in its class. Và kính thưa quý vị, khi Long Vân hỏi về cái viên uống mà tăng cường sức khỏe cho nên mà để bổ sung sức khỏe toàn diện cho cơ thể đó, thì ông nói là ở trong đó nó có hai cái mặt chính. Và cái mặt đầu tiên ông muốn nói đó là nói về antioxidant, tức là về chống oxy hóa. Mà quý vị biết cái tế bào của mình mà khi mình sinh ra nó phát triển mạnh, và khi mình già đi thì tế bào nó yếu dần. Những cái xe mới mình mới mua thì chạy nó rất là ngon, mà càng ngày nó càng yếu, mặc dù xăng mình cũng đổ như nhau, nhớt cũng đổ như nhau, thì cái xe nó yếu dần, thì cái cơ thể của mình, cái cơ chế của tế bào hoạt động nó cũng như vậy đó quý vị, cho nên là nó yếu dần đi. Thì với antioxidant chống đi quá trình lão hóa, tức là chống đi quá trình làm già của tế bào, thì nó sẽ giúp cho mình được khỏe hơn. Và trong đó nó có một cái nữa là vitamin E, nó có ở trong cái viên mà sức khỏe toàn diện này, thì nó sẽ giúp cho quý vị được trẻ hóa lâu hơn, và cái điều đó nó cũng giúp cho sức khỏe của quý vị. Đó là một cái quyền lợi về cái benefit, cái lợi ích của cái viên này đem lại. Well, the other factor about PCA is it has a powerful anti-inflammatory aspect to it. And in recent years, it's been discovered that, or recognized that, inflammation is a common denominator of all disease. Doesn't matter whether it's a gout with an inflamed joint or whether it's a cancer of the breast. The common denominator is inflammation. And so one of the strengths of protocotroic acid, or PCA, it is a very powerful anti-inflammatory. So therefore, it's a common denominator of treatment against all diseases. Và một cái lợi ích nữa của cái PCA này mang lại đó, thì là họ đã sử dụng, nếu mà sử dụng cho những cái căn bệnh, ví dụ như là bị ung thư nè, hay là ung thư ngực nè, hoặc là quý vị bị stress, hoặc là quý vị bị tất cả những cái disease khác, thì là nếu mà add on cái PCA này vào, thì là nó giúp cho quá trình điều trị những căn bệnh mà Long Vân vừa nói, và gần như là tất cả các căn bệnh khác, thì là nó sẽ push cho cái quá trình điều trị bệnh nó được diễn ra dễ dàng và trôi chảy hơn. And with the COVID only, so if I got a COVID, I diagnosed COVID, so should I take the pill or not, and why? Okay, well, we only have basic science evidence. We haven't now proceeded to clinical studies, which are on the horizon. So I couldn't answer truthfully based on any clinical studies with the question that you asked. From the standpoint of the basic science we have, then it would be reasonable to consider that this particular tablet with the PCA in it, taken maybe 3 times a day or 4 times a day, would be a benefit to a person who in fact had COVID or was recovering from it or was trying to keep from getting it. Thank you. Thì Long Vân mới đặt một câu hỏi rất là khó cho Dr. Johnson. Long Vân nói là nếu như mà hôm nay Long Vân biết được Long Vân bị COVID, thì có nên sử dụng cái viên uống này không? Và nếu nên thì sao? Vì sao? Và nếu không thì vì sao? Thì ông nói là thật sự Long Vân đặt cho ông một câu hỏi quá khó, thì ông rất là khó để trả lời. Nhưng mà based on, dựa trên những cái bằng chứng mà từ chứng minh thực tiễn, thử nghiệm thực tiễn đưa lại, thì ông nói là những người mà đã bị trước đây họ sử dụng 4 lần một ngày, so 4 times a day and 1 day per pill, right? Pardon? How many pills we take per day, per times? We're proposing a clinical study where they would take 1 capsule 4 times a day. The reason is that when we take this, we know that there's a peak level in your blood in 2 hours, and we know that it lasts for 8. So if you took 4 times a day, we know we'd have a level all day long. Thank you. Và ông nói là mình nên take là 4 lần một ngày, và mỗi lần mình uống là 1 viên thôi. Lý do mà ông nói như vậy đó, tại vì trên một cái nghiên cứu của ông để đưa ra mà thì là cho thấy rằng là khi mà mình uống 1 viên này á, thì nó take được một khoảng thời gian nhất định để mà nó cân bằng được cái level, cái lượng máu ở trong cơ thể của mình, là máu nó không có bị đông hay là máu nó không có bị đặc. Và nếu mà cứ 4 lần một ngày vậy thì cứ 4 viên
thì là mình sẽ chắc chắn được rằng trong mỗi khoảng thời gian của ngày thì là cái máu của mình, máu huyết được lưu thông một cách rất là dễ dàng. Cộng với là cái level của máu của mình đó, cái nồng độ trong máu của mình là mọi chỉ số nó sẽ được cân bằng trở lại, và đó là lý do mà nó sẽ giúp cho những bệnh nhân Covid rất là nhiều, cũng như là những người chưa bị bệnh Covid, nó sẽ take mình away ra để không có mình bị virus của Covid nó xâm nhập vào cơ thể. Và đó là một trong những cái lợi ích to lớn của cái viên Total Wellness này mang lại cho quý vị. Và một cái viên như vậy đó quý vị thì nó có là một viên capsule vậy là có 500mg, và quý vị take 4 lần mỗi ngày. Hiện tại thì cái giá thì Long Vân không có biết, tại vì với Dr. Johnson, Long Vân nghĩ Dr. Johnson cũng không biết cái giá ngoài thị trường đang bán như thế nào, nhưng mà chắc chắn với ông thì những cái thông tin về dược phẩm, dược liệu và cái lợi ích mang lại sẽ được đưa đến cho quý vị. And Dr. Johnson, if you have some word to summarize for this product, this pill, so what would you tell for my audience? Well, safety is a big factor in anything you're going to take, and the safety of the PCA is quite secure. We do know that there are two potential side effects. Generally, when you talk about a drug and side effects, you think about maybe you're going to have a convulsion, allergic reaction, or you're going to have diarrhea or something. This is unique because it's natural, and so the only two potential side effects is that it might lower your blood sugar a little bit, and it also might thin your blood a little bit, similar to aspirin. So when we call those side effects, they actually good side effects. Basically, they're kind of good side effects. On the other hand, if you are a patient who is a diabetic, then you ought to think about being managed by your doctor because it's going to lower your blood sugar. Or if you're a person already on a blood thinner, then of course you'd want to know that you might not take this, or at least under a doctor's control. But the side effects, you're right that they actually turn out benefits for a general person. Thank you. Khi Long Vân nói là nếu mà bây giờ ông có một vài lời mà tóm tắt cho cái sản phẩm này thì ông sẽ nói gì? Thì ông nói là nếu mà có một vài lời tóm tắt cho sản phẩm này thì ông nói là basically trên sản phẩm này á, thường bất cứ một cái viên thuốc nào mà quý vị đưa vào người thì họ vẫn có những cái khuyến cáo là bị phản ứng phụ. Và những cái phản ứng phụ thường mình thấy xảy ra là bị dị ứng với thuốc, rồi làm cho quý vị đau đầu, chóng mặt, nhức mỏi, buồn nôn, hay là bị tiêu chảy, vân vân và vân vân. Thì với cái viên Total Wellness này basically á, thì nó có hai cái tác dụng phụ cơ bản. Cái tác dụng phụ thứ nhất là có thể nó làm cho cái lượng đường trong máu của quý vị giảm xuống. Và cái tác dụng phụ thứ hai có thể làm máu trong máu của quý vị nó sẽ mỏng hơn, tức là nó sẽ loãng hơn một chút xíu. Cho nên nếu như những người mà thích những cái viên này, mà nếu quý vị là những bệnh nhân bị bệnh tiểu đường thì nên nói chuyện với bác sĩ để make sure cái lượng máu của mình, cái lượng đường trong máu của mình nó không bị giảm quá nhiều. Và chỉ có đó là cái điều mà ông nói về side effect, mà basically cái căn bản hai cái tác dụng phụ đó thì thật sự là tác dụng phụ tốt cho cái thời bấy giờ. Bởi vì để Long Vân sẽ đặt tiếp câu hỏi cho ông. We're talking about the side effect. One is a lower sugar blood, level sugar blood, and the others is a thinner blood. Yeah, a little so thinner. But with the COVID, and then I know with the COVID patient, basically they have a blood lock. That's why they have problems in their body. Yeah, one of the complications of COVID is that they have a blood clot or a thrombosis, and that could be a severe complication. So this would be basically helpful. Yeah, this would be prophylactic for that. Yeah. Helpful. Khi mà nói về cái máu của mình nó sẽ bị mỏng đi chút xíu thì Long Vân nói nếu mà máu mỏng đi thì có thể là nó tốt hơn hay không cho những người mà đang điều trị bệnh Covid. Lý do là những người bị bệnh Covid, một trong những cái symptom, một trong những cái dấu hiệu mà bệnh nhân Covid cần phải lo lắng nhất và bác sĩ chữa cho bệnh nhân cũng lo, đó là ngoài cái chuyện mà thở không được ra, cái phổi của mình đó, thì máu nó bị đông, nó bị vón cục. Thì cái viên này thì vô tình cái side effect của nó sẽ làm cho máu nó bớt bị đông máu và nó sẽ mỏng máu ra, giống như có nhiều người mà bị những căn bệnh mà bác sĩ phải khuyên là ngậm aspirin mỗi ngày, thì đây là vô tình nó có cái chất đó ở bên trong, vì đây là hoàn toàn tự nhiên. Long Vân nói là một vài chữ ngắn nhất cho cái chai này thì ông nói là đây là sản phẩm hoàn toàn tự nhiên, quý vị rất là an toàn khi sử dụng nó, sử dụng một viên nhỏ nhưng đem lại lợi ích cho quý vị rất là to. Đó là Total Wellness from Dr. Johnson. Thank you, Doctor, again with the Total Wellness or the PCA. I see the fully wellness in there for our health for this day. Thank you again for the show. So we'd love to see you again in the next My pleasure.
Thank you. Và cảm ơn quý vị một lần nữa. Chúc quý vị luôn được vui khỏe và bình an. Và tất cả những thông tin về sản phẩm mà quý vị có thể tìm mua thì quý vị hãy nhìn thấy ở trên màn hình, sẽ chạy những cái thông tin đó. Quý vị có thể liên lạc với chúng tôi, và Total Wellness là một trong những viên mà bây giờ quý vị có thể uống trong việc mà mình phòng chống, phòng ngừa, ngăn ngừa cũng như là hỗ trợ cho điều trị Covid. Cảm ơn quý vị rất nhiều đã theo dõi chương trình của chúng tôi.